Maio hay còn gọi là cối nổ là một trong những phụ kiện quan trọng nhất trên xe đạp thể thao A. Với thiết kế 32 lỗ nan hoa, mẫu Maio này không chỉ đảm bảo sự ổn định, chắc chắn khi đạp tốc độ cao, mà còn giúp tạo nên âm thanh tích tích đặc trưng phê tai, đậm chất chơi. Sản phẩm được làm từ hợp kim nhôm siêu nhẹ, trọng lượng chỉ khoảng 470g, hỗ trợ phanh đĩa, dùng được cho cả lít thả từ 8 đến 11 tầng A. Kích thước tiêu chuẩn 100mm trước đến 135mm sau, phù hợp với nhiều dòng xe thể thao phổ biến hiện nay. Nếu bạn đang tìm kiếm một chiếc cối nổ vừa bền nhẹ chất âm đá, thì đây là lựa chọn cực kỳ đáng cân nhắc. Inbox shop ngay để được tư vấn chọn đúng xe, đúng gu nhé.